Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trân trọng kính chào quý khán thính giả của Bồ Đề Phật Quốc TV. Có hai vị khách mời rất là đặc biệt, đó là Ni sư Tịnh Quang và Phó Thị trưởng thành phố Santa Ana. Giờ đây xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy cùng nhau lắng nghe cuộc trò chuyện của hai vị khách mời này. Trân trọng kính chào quý vị, kính chúc quý vị có một buổi lắng nghe đài thật là vui vẻ. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin kính chào toàn thể quý Phật tử và các khán thính giả của Bồ Đề Phật Quốc TV. Con xin cảm ơn thầy Thượng tọa Huyền Châu đã giới thiệu con và ông Phó Thị trưởng. Trước hết con xin phép được giới thiệu với quý khán thính giả vị khách đặc biệt ngày hôm nay của chúng ta. Ông Vincent Sarmiento là một vị nghị viên của thành phố. Ông là chữ nghị viên tiếng Mỹ là councilman. Ông trước hết ông là một người cha của ba đứa trẻ. Ông đã là nghị viên khoảng 14 năm tại thành phố Santa Ana này. Ông là một người luật sư và ông có rất nhiều kinh nghiệm để giúp trong cộng đồng của dân chúng sống tại thành phố Santa Ana. Ông đã giúp rất nhiều các hội đoàn tôn giáo giống như Phật giáo và Thiên Chúa giáo, Tin Lành vân vân. Chúng tôi xin phép được giới thiệu ông Phó Thị trưởng Vincent Sarmiento với quý Phật giả, với quý khán giả. Hello, Mr. Sarmiento. May I ask you to say a few words to our viewers of the Bồ Đề Phật Quốc television? Well, I want to say it's a pleasure to be with all of you from here at the Bodhi Temple. It's my honor to have served the city of Santa Ana and many residents who are Vietnamese American that live in Santa Ana, approximately 40,000. And it's been my honor to represent you for the past 14 years that I've been on the city council. Chúng tôi xin phép được dịch lại. Ông Vincent Sarmiento gửi lời chào đến quý khán thính giả của chùa Bồ Đề Phật Quốc TV. Ông rất là hân hạnh được có mặt trong cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Ông đã là người nghị viên của thành phố, giúp đỡ rất nhiều đồng bào sống tại thành phố này. Đó có khoảng trên 40.000 người sống ở đây, và ông hy vọng rằng sẽ tiếp tục để mà giúp đỡ tất cả các đồng bào ở tại địa phương này. I understand that you have been a councilman for 14 years. That's a long period, and I'm sure that within that period you had make many progress. That maybe may I ask you to name a few? Sure. It again has been a long journey for me. My family arrived as many Vietnamese immigrants arrived. We arrived as first generation immigrants as well in 1965 in Santa Ana. So I have been on the council since 2007. And one of the things I'm most proud of is my relationship with the Vietnamese community and representing them in things that are important. Thank you. And one of those has been supporting the Vietnamese Buddhist community. I feel very welcomed by them. I feel very at peace, and I feel love. And I have wanted to make sure that we in Santa Ana celebrate the presence of the Buddhist temples. Thank you.
Thưa ông Phó Thị trưởng nói rằng ông đã đến đây, ông cũng giống như chúng ta là những người tị nạn đến đây. Chúng ta là người tị nạn, còn ông là người di dân đến đây. Gia đình ông đến đây năm 1965 và ông trở thành là nghị viên năm 2007. Những năm này đối với chúng ta rất là quen thuộc, phải không ạ? Chúng ta đến đây là năm 1975 thì chúng ta chỉ đến sau ông 10 năm. Và trong suốt thời gian làm nghị viên, ông đã có rất là hân hạnh và rất là vui khi được làm việc với cộng đồng người Việt của mình, và đặc biệt là các tôn giáo, các chùa chiền. Và ông cảm thấy rất là bình an, rất là hạnh phúc khi mà ở trong cái khuôn viên của một ngôi chùa. Đó là những điều mà ông có thể nói về cái cộng đồng người Việt, và ông rất là hoan hỷ được làm việc chung với cộng đồng người Việt chúng ta ở đây. I understand also that during the past 14 years as a councilman, you also had make some very, very important resolution. Is that right? Yes, I've some of the work that I'm equally proud of are some of the resolutions and positions I've taken with the Vietnamese community, and one of those is recognizing the South Vietnamese flag, the yellow flag with the red stripes. It is recognized by Santa Ana as the official Vietnamese flag. Thank you so much. And that was one very big milestone. Yes. Another important milestone was approving a resolution that recognizes the veterans from the Vietnamese wars that fought for South Vietnam, and we recognize them here in Santa Ana officially. Thank and you. The third is a resolution that was very important to the community to prohibit communist businesses doing business in the city. So those three were basically led by me with the help of the Vietnamese community telling me these are important issues to us. So yes. Those are very important. Chúng xin phép được dịch lại lời của ông Phó Thị trưởng. Ông nói rằng trong thời gian trên 14 năm làm việc là nghị viên của thành phố, ông đã đặc biệt là có 3 cái trường hợp mà ông rất là hãnh diện đã đại diện cho cộng đồng người Việt chúng ta để những quyết nghị đó được chấp thuận. Việc thứ nhất đó là việc lá cờ vàng 3 sọc đỏ của Tổ quốc thân yêu chúng ta đã được cái cộng đồng thành phố chọn là cái lá cờ của người Việt Nam sống tại Santa Ana. Việc thứ hai là việc mà những việc này ông đều là người khởi xướng và cùng với những dân Việt Nam sống tại đây đã giúp cho cái quyết nghị được thông qua. Việc thứ hai đó là việc công nhận những cái vị mà cựu chiến binh đã chiến đấu trong chiến tranh của Việt Nam. Và việc thứ ba nữa là ông đã tiếp tục để mà ủng hộ cho những chương trình của người Việt tại thành phố Santa Ana. Thực sự là với những điều mà ông vừa trình bày trên thì thực sự đây là những cái vấn đề rất là quan trọng. Xin lỗi, việc thứ ba tôi xin nói lại, đó là ông sẽ không để cho những cái chương trình mà làm việc chung với chính phủ cộng sản. Chúng ta biết là Việt Nam bây giờ vẫn còn đang ở dưới ách cai trị của cộng sản, thì điều đó là điều lo lắng của cộng đồng người Việt chúng ta ở đây, đúng không ạ? Đây là 3 điều mà ông đặc biệt nhấn mạnh, thì chúng tôi nhận thấy rất là quan trọng đối với cộng đồng người Việt Nam chúng ta. Thank you, Councilman. Indeed, those 3 things that you help to pass is very important. It's so important to the livelihood, the
pride of the Vietnamese people who live in this country. We are very grateful to live in a free country, and then it's more important that our flag, who had not been since the fall of Saigon, had not been recognized many places in the world. But in the USA, especially on those places that the Vietnamese people live in a large cluster, the people like you, the councilman, help us to recognize. So we feel that we still have our country. It's so important. And indeed, those veterans who have selflessly fought for our country, even though we lost the war, but we don't forget about them. And lastly, none of us want to live under the communists. So it's really, really important that we keep on making sure that the communist country are not welcome in our community. As I understand that you also at the moment are running for the position of mayor of the city of Santa Ana. Perhaps that you could share some of your idea, some of your inspiration, as if you are elected, what you would do. Thank you. You know, one of the things I want to always never forget and remind everybody of is that Santa Ana was the first home to the Vietnamese community when they came to the United States. I didn't know that. So Little Saigon was born in Santa Ana, and we were so blessed to have the first immigrants from Vietnam come into our community and live with us and live amongst us, because we believe, and I believe, that as mayor, what I would like to ensure is that we welcome diversity, and we welcome people from different backgrounds, from different faiths, and from different cultures, and we celebrate that. And I believe that that is an asset, that is a beautiful thing. And I think especially in the Vietnamese Buddhist community, what I have seen is that you welcome people, you help people, you embrace people, and that's the theme that I would like to continue to aspire to as mayor, to make our city, you know, as just and as welcoming of people from different backgrounds, and for all of us to live free, but all of us to live in a just society. And those are principles that I believe that the Vietnamese Buddhist community embraces as well. Chúng tôi xin phép được dịch lại lời của ông Phó Thị trưởng trong khi sửa soạn để tranh cử cái địa vị thị trưởng của thành phố Santa Ana. Lý do là thứ nhất là ông là người di dân đến đây, đến thành phố và ở tại đây một thời gian rất là dài. Đối với ông, thành phố Santa Ana rất là quan trọng, và ông nhắc lại là năm xưa khi mà cộng đồng người Việt đến tại miền Nam California thì cái thành phố mà chúng ta thân thương gọi là Little Saigon đã được bắt đầu tại thành phố Santa Ana này, và từ khi biết người Việt Nam, ông cảm thấy rằng là những điều mà người Việt Nam cũng coi là quan trọng, như là sự hòa đồng về văn hóa, về sắc tộc, về ngôn ngữ và tôn giáo, đó là những điều mà người Việt Nam nghĩ rằng rất là quan trọng trong cộng đồng, và ông cũng cùng một quan điểm đó. Ông hy vọng rằng là trong những cái ngày sắp tới, khi mà được
thắng cử thì ông sẽ tiếp tục cùng với người Việt để đẩy mạnh, để nhấn mạnh, để làm cho những cái điều này nó trở thành hiện thực, nó tốt hơn và giúp cho cộng đồng chúng ta sống hài hòa với tất cả các cộng đồng khác, và nhất là các cộng đồng về tôn giáo. You know, if I could add to that, Sure. so Please. one of the other things some of the other things I'd like to do as mayor, one of the first things is learn a little bit of Vietnamese. So I am going to challenge myself, win or lose. I'm going to learn some more and a little bit more conversational Vietnamese, because I believe that I'm bilingual. I speak English and Spanish, but to be trilingual and to learn those three languages would be a beautiful thing. So that's one of the things I'm going to challenge myself to do. Thank you. Ông Phó Thị trưởng cũng thêm rằng có một điều mà ông rất muốn làm, dù thắng cử hay không, ông cũng sẽ rất muốn được học tiếng Việt, tại vì có lẽ là trong khoảng thời gian làm việc hơn 14 năm với lại cộng đồng người Việt, ông cảm thấy đây là những người mà rất là thích thú để làm việc chung, rất là hoan hỷ để làm việc chung với chúng ta. Vậy là hy vọng rằng trong những cái lời mà ông đã chia sẻ với chúng ta có được một cái nhìn tương đối là rõ ràng về cái hướng đi của ông Vincent Sarmiento, và đồng thời những ước nguyện của ông để mà duy trì một cái thành phố, một cái cộng đồng mà đã bảo vệ cho người Á Châu nói riêng và tất cả những cộng đồng, những giống dân khác sống ở trong cộng đồng, và đồng thời là nơi để cho tất cả mọi người đều có thể vui sống với nhau. May I just tell you that the Vietnamese language is very easy. What if you already speak Spanish? To me, Spanish is like French. So whatever you see is what you pronounce. So it's quite easy. Just be careful of those little marks, because those little marks will make the word change the meaning completely. Yeah. So we also have many Vietnamese friends, and I'm sure if you need, just let us know. We'll be very happy to provide it, free of charge. More than anything, I've picked a few words up here and there. I just need to make sure I'm using them correctly. Yes. So that's always the tricky thing. But your question was such a good one about what the plans are, and I think speaking about anytime anybody runs for a position as important as the mayor of a city, this will be the first time we have a new mayor in 26 years. Mm-hmm. So we've had the same mayor for the past 26 years. So wow. This is going to be very historic. Mm-hmm. But what I want to make sure that I convey to the Vietnamese community is that we are planning a lot of development along the harbor. We have a plan because we see that there is a resort district in Anaheim. Then Garden Grove did a nice job in building their hotels along harbor. Well, we think that's going to move south into Santa Ana. And we want to make sure that there are jobs, that there are opportunities, especially for the Vietnamese community that have become very entrepreneurial. And we want, as Little Saigon was born in Santa Ana, we want to see how we can bring some more of the Vietnamese community back into Santa Ana, because we really do value what you bring to the city, which is, a beautiful, customs and your history and your, for me especially, your food. I love pho. I love, Vietnamese food. So I got to say, I'm a little biased and a little selfish, because I want to see more of that presence. But I just love communities that celebrate different cultures, and I do know Santa Ana has unfortunately been seen as a dangerous place, as a place where people shouldn't invest, and that's something I want to change, because when I came here as a boy with dreams, I wanted to make sure that our city is respected, our residents are proud
of where they live, and they don't feel ashamed, and they don't feel in danger. And that is one of the things that, a few of the things that I certainly want to change for all of us who live here. Thank you so much for your sharing. It's very important. Chúng tôi xin phép được dịch lại những lời của ông Phó Thị trưởng vừa nói. Thưa quý vị, thành phố Santa Ana đã 26 năm chúng ta có một vị thị trưởng, và bây giờ là lần đầu tiên mà chúng ta sẽ thay đổi. Thành ra đây là một cái chiều hướng rất tốt. Trong khoảng thời gian sắp tới đây thì thành phố Santa Ana sẽ có rất nhiều thay đổi. Cho ông Phó Thị trưởng Vincent Sarmiento cứ nhắc lại là ở thành phố phía trên chúng ta, đó là thành phố Anaheim, chúng ta có những cái buôn bán, những cái thương mại của Disneyland. Ở Garden Grove cũng mới có những cái đã xây rất nhiều những cái khách sạn rất là đẹp. Thì tại thành phố Santa Ana, ông cũng ước mong rằng sẽ có phát triển thêm, nhất là trên con đường Harbor Boulevard, đặc biệt là đi về phía nam. Thì chúng ta sẽ có thêm những cái cơ sở thương mại. Từ ông nhắc lại là cái thành phố Sài Gòn nhỏ của chúng ta bắt đầu tại Santa Ana. Thành ra là ông hy vọng rằng là sẽ mang thêm nhiều cái điều đặc biệt trở về lại cho Santa Ana, vì rằng tất cả những người ở đây, ông đặc biệt là rất thích thức ăn của người Việt. Ông yêu thích món phở, đã được rất nhiều người ngoại quốc yêu thích, và ông cảm thấy là ông hơi không được công bằng lắm cho với những người khác, nhưng mà ông nghĩ rằng người Việt Nam là những người có một đời sống cộng đồng mà yêu chuộng sự công bằng, yêu chuộng cái sự khác biệt về tôn giáo, về văn hóa, và mong ước tất cả mọi người sống hòa bình với nhau. Đó là những điều mà ông rất mong muốn được nhấn mạnh ở trong cái thành phố mới Santa Ana này. May I ask that aside from the business plan of the Santa Ana, the city of Santa Ana, would you like to add anything else before we complete the interview today? Yes. Thank you, and thank you, Kwan. You've made me feel very welcome. You've made me feel very comfortable. Thank you. And I feel at home. So, thank you very much for that. What I would just like to leave everybody with is that we know that we're living in a very, difficult moment with this pandemic that's upon us. So, as we go into the next few weeks and months, and beyond November after the election, as mayor, one of the things I want to make sure is that we take care of people's health, and we take care of our parents, our mothers, our fathers, people who are elderly, who taught us everything and who were our first teachers. That to me is very important, because we're still not safe. It's still dangerous. So my first responsibility will be to make sure everybody is healthy, they have support, they have resources from the city, and then we may have a little, some economic crisis that's going to follow this public health crisis. But I know that the city is very well positioned to do great things. As we talked about the economic opportunities, the city had very low unemployment before the pandemic hit. We have the first streetcar scheduled to come into the city. We're looking at new hotels being built, and a lot of parks that were being built for our young people. So I think the future is bright. I think that we're going to be doing good things. I just know that it's going to be, you want to have somebody experienced, somebody who's compassionate,
and somebody who's going to be very thoughtful about the decisions that they make. Thank you so much. Kính thưa quý khán thính giả, chúng ta vừa được nghe thêm những lời tâm sự, những ước vọng của ông Phó Thị trưởng trong tương lai. Ông nghĩ rằng trong cái phần trước chúng tôi chưa có nói về vấn đề an toàn tại thành phố Santa Ana. Một số người nghĩ rằng ở thành phố này hơi nguy hiểm, thì ông cũng nói rằng là trong tương lai thì với tất cả những cái sự đổi mới của thành phố, chúng ta sẽ có thêm công việc cho những người trẻ tuổi, và đặc biệt là ông ước mong rằng cái thành phố chúng ta sẽ có những bảo đảm cho những người công dân lớn tuổi. Thì vừa rồi trong cái thành phố Santa Ana của chúng ta, khi cái đại dịch đã đến, mặc dầu là chúng ta có được đã qua được tương đối không có khó khăn lắm, nhưng mà ông vẫn nghĩ rằng là tất cả những người lớn tuổi, đây là những người rất là quan trọng đối với chúng ta, tại vì chúng ta lớn lên là do sự dạy dỗ, do sự nuôi nấng, do sự trợ giúp của tất cả những người này. Và ngày nay quý vị là lớn tuổi thì chúng ta có bổn phận phải săn sóc và giúp đỡ tất cả những người thân lớn tuổi của chúng ta. Đồng thời nữa là với tất cả những công việc tiến triển để giúp cho cái nền kinh tế của Santa Ana trỗi dậy, thì ông tin rằng là cái cuộc sống của thành phố Santa Ana nó sẽ nó tốt lên, nó sẽ tươi sáng rất nhiều. Vậy thì với những lời chia sẻ của ông Phó Thị trưởng, chúng tôi tin rằng là quý vị đã có một cái những cái tin tức rất tốt, những cái sự hiểu biết rất rõ về ông Vincent Sarmiente, để khi chúng ta đi bỏ phiếu, chúng ta sẽ biết người nào là những người mà hợp với cái nhu cầu của chúng ta, hợp với cộng đồng, để giúp chúng ta có một cái cộng đồng được an toàn, được đầy đủ tất cả những sự cần thiết để sống trong một xã hội văn minh tại xứ Mỹ này. Một lần nữa, chúng tôi xin cảm tạ ông Vincent Sarmiente đã đến đây để giúp cho khán thính giả của Bồ Đề Phật Quốc TV hiểu thêm về một trong những người ứng cử viên và thị trưởng của thành phố Santa Ana. Trong khi làm cái buổi phóng sự này, nếu có điều gì sơ sót, chúng tôi xin kính mong tất cả khán thính giả hoan hỷ và vui lòng lượng thứ cho. Tôi cũng không làm người dẫn chương trình nhiều lần, thành ra cũng có khi hơi bị thiếu sót hoặc là hơi bị rung chút xíu. Xin tất cả quý vị hoan hỷ. Lần nữa, thank you so much for coming by, and I hope that our people today, through your sharing and also talking about the inspiration for the next election, they understand who they should cast their vote, and hoping that you will keep your dream of building a Santa Ana to be a healthy, happy and peaceful place to live. Thank you again. Thank you, Phỏng. Thank you so much. Thank you.